Nếu ai đó nói với bạn rằng Việt Nam đang trồng lúa ở tận bên kia bán cầu, ở vùng đất của xì gà, chắc bạn sẽ bật cười vì tưởng họ đùa. Nhưng không, đó là sự thật. Và không chỉ là chuyện trồng lúa đơn thuần, mà là một kỳ tích thực sự của trí tuệ Việt Nam, của ngoại giao và của cả lòng tin giữa hai dân tộc, Việt Nam và Cuba. Giữa một quốc đảo nhỏ bé nằm giữa biển Caribe, nơi người ta từng chỉ quen nghe tiếng sóng vỗ và trồng mía để làm đường, giờ đây lại xuất hiện những cánh đồng lúa. Trên đó, những cây lúa xanh mướt đang vươn cao, hạt trĩu nặng, và điều đặc biệt là giống lúa ấy có nguồn gốc từ Việt Nam. Cái tên của nó nghe đơn giản thôi, CT16, nhưng đằng sau là cả một câu chuyện về khoa học, nghị lực và tình bạn xuyên đại dương. Cuba đẹp nhưng cũng rất khắc nghiệt. Nơi đây có nắng, có gió, có những bờ biển dài như tranh vẽ nhưng lại thiếu gạo. Mỗi năm người Cuba phải chi hàng trăm triệu đô la Mỹ để nhập khẩu gạo, chủ yếu từ Ấn Độ và Việt Nam. Những nước khác thì thuận mua vừa bán, có tiền là mua, nhưng ở Cuba thì khác. Thực tế, lệnh cấm vận kinh tế kéo dài hàng chục năm khiến ngay cả việc nhập khẩu lương thực cũng trở thành một hành trình gian nan. Một con tàu chở gạo từ châu Á sang Cuba phải đi vòng qua nửa trái đất, chịu thêm chi phí vận chuyển, rủi ro và nhiều khi còn rất nhiều những chi phí khác. Ví dụ, một tàu chở gạo đi từ Việt Nam sang Havana, Cuba thường mất khoảng 13.400 hải lý. Nếu đi đường biển thông qua kênh Panama, về thời gian ước tính từ 50 cho đến 55 ngày cho toàn bộ hành trình, bao gồm bốc rỡ và trung chuyển. Thêm vào đó, điều kiện tự nhiên của Cuba lại không hề thuận lợi. Khí hậu nơi đây tuy nhiệt đới, nhưng mùa mưa và mùa khô phân chia quá rõ ràng. Mùa mưa có thể khiến ruộng bị ngập úng, còn mùa khô thì lại quá nứt nẻ và thiếu nước trầm trọng. Đất trồng trọt nhiều nơi bị nhiễm mặn, nghèo dinh dưỡng và thiếu phân bón. Hệ thống thủy lợi, máy móc canh tác đều cũ kỹ. Vậy nên, dù có đất, có người, Cuba vẫn không thể tự nuôi nổi mình bằng gạo nội địa. Năng suất lúa bình quân của nước này chỉ khoảng từ 2 đến 3 tấn mỗi hecta, tức là chỉ bằng khoảng một nửa, thậm chí là chưa bằng so với Việt Nam. Với người dân Cuba, gạo không chỉ là lương thực mà còn là biểu tượng của sự no ấm. Nhưng suốt nhiều năm, cơm trắng vẫn là một giấc mơ xa xỉ. Trong hoàn cảnh ấy, Cuba hiểu rằng muốn tự chủ, họ cần một người bạn có kinh nghiệm và công nghệ để giúp họ vực dậy ngành lúa gạo. Và không ai phù hợp hơn Việt Nam, quốc gia từng từ chỗ thiếu ăn trở thành một trong những nước xuất khẩu gạo lớn nhất trên thế giới. Việt Nam đã mang hạt giống sang bên kia bán cầu. Năm 2024 đánh dấu một bước ngoặt lớn trong quan hệ hợp tác nông nghiệp Việt Nam-Cuba. Lần đầu tiên trong lịch sử, một doanh nghiệp nước ngoài được chính phủ Cuba cấp quyền thuê đất nông nghiệp dài hạn và quốc gia đầu tiên được lựa chọn chính là Việt Nam. Doanh nghiệp đó mang tên Agri-VMA, một công ty Việt Nam hoạt động trong lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao. Khu đất được cấp nằm ở vùng Los Palacios thuộc tỉnh Pinar del Rio. Đây là một tỉnh ở miền Tây Cuba. Vùng đất trước kia chỉ nổi tiếng với thuốc lá, nhưng lại có những cánh đồng bằng phẳng, hệ thống kênh rạch tự nhiên và nguồn nước ngọt hiếm hoi chảy về từ những dãy núi nhỏ. Chính nơi đây đã trở thành những cánh đồng đầu tiên của người Việt ở Cuba. Thế nhưng, câu hỏi được đặt ra là, giữa hàng trăm giống lúa của Việt Nam, tại sao có một giống lúa được lựa chọn mang tên CT16? Câu chuyện này bắt nguồn từ phòng thí nghiệm của Học viện Nông nghiệp Việt Nam. CT16 nghe cứ như thể tên của một tòa chung cư, nhưng thực ra lại là một giống lúa được tạo ra để thích ứng với nhiều vùng khí hậu khác nhau, từ miền Bắc lạnh giá đến miền Trung nắng gió. Và đó chính là lý do khiến nó phù hợp với Cuba, một đất nước nắng quanh năm nhưng lại thiếu ổn định về nước và phân bón. Giống lúa CT16 sinh ra từ sự tiết kiệm, chịu đựng và khả năng thích nghi, những phẩm chất rất Việt Nam. Thời gian sinh trưởng của nó cực kỳ linh hoạt, vụ xuân kéo dài từ khoảng 125 đến 135 ngày, còn vụ hè thu hoặc vụ mùa thì khoảng 100 cho đến 115 ngày. Nhờ vậy mỗi năm người nông dân có thể gieo trồng 2 vụ, tăng gấp đôi sản lượng mà không làm kiệt đất. CT16 có thân cứng, dễ khỏe, chống đổ ngã tốt và đặc biệt là ít sâu bệnh. Với năng suất trung bình từ 7 đến 8 tấn mỗi hecta, nó vượt xa những giống lúa thông thường. Ở Việt Nam, CT16 từng giúp nhiều vùng đồng bằng Bắc Bộ tăng sản lượng 20 đến 30% mà không cần thêm phân bón. Khi đem sang Cuba, người ta kỳ vọng nó sẽ tạo ra một phép màu, và đúng là phép màu đã đến. Điều tuyệt vời nhất của CT16 không nằm ở năng suất, mà ở chỗ nó không đòi hỏi nhiều phân, nhiều nước hay kỹ thuật phức tạp. Trong điều kiện thiếu thốn của Cuba, đây là ưu thế cực lớn. Người Cuba có thể trồng nó bằng chính những dụng cụ cũ, bằng nguồn nước tự nhiên và vẫn cho năng suất vượt trội. Có thể nói,
Nó được sinh ra ở Việt Nam nhưng lại được dành riêng cho Cuba. Trước khi Việt Nam xuất hiện, Cuba từng thử nghiệm nhiều loại lúa khác nhau. Họ nhập giống từ Trung Quốc, Ấn Độ và thậm chí từ cả Mỹ Latin, nhưng tất cả đều không phù hợp. Giống Trung Quốc thì luôn nổi tiếng với năng suất cao. Năng suất cao thật nhưng lại cần nhiều phân bón hóa học, thứ mà Cuba không thể nhập. Giống Ấn Độ thì chịu nóng tốt nhưng lại dễ đổ ngã, gặp bão là hỏng cả vụ ngay. Đất Cuba có tính kiềm, cộng thêm hơi muối biển nên nhiều giống lúa không chịu được. Chúng chết khô giữa chừng hoặc cho hạt lép, hạt nhỏ. Trong khi đó lúa Việt Nam lại được rèn luyện qua đủ loại khí hậu. Chính vì đã trải qua khổ luyện, giống lúa này đã mềm dẻo hơn, thích nghi tốt hơn. Người Việt Nam còn đem cả kinh nghiệm hàng chục năm trồng lúa trên đất mặn, đất phèn sang Cuba. Và Cuba chỉ việc học lại. Không ngoa khi nói, Cuba đã không chỉ mua một giống lúa mà đã mua cả kinh nghiệm sống còn của người Việt Nam. Thế nhưng ban đầu, người Cuba vẫn cứ hoài nghi. Họ quen làm nông theo kiểu cũ, ít đo đạc, ít máy móc. Nhưng chỉ vài tuần sau, ruộng CT16 đã mọc xanh mướt, thân thẳng tắp, cao đều như một đội quân được huấn luyện. Đến khi mùa thu hoạch đến, cánh đồng vàng rực, hạt chắc mẩy và năng suất khiến người ta sửng sốt. 7,2 tấn mỗi hecta. Con số ấy cao gấp 2,4 lần mức trung bình của Cuba trước đó. Cuba gọi đây là phép màu gạo Việt. Chính phủ Cuba lập tức phê duyệt kế hoạch mở rộng lên 200 hecta vào năm 2026 và hướng tới 1.000 hecta vào năm 2027 với sự nỗ lực kỹ thuật của chuyên gia Việt Nam. Và như thế, hạt lúa Việt Nam bắt đầu bén rễ thực sự trên đất Cuba. Nhưng tại sao phải là người Việt Nam sang tận Cuba để làm? Vì sao người Việt Nam làm được còn người Cuba thì không? Câu trả lời nằm ở sự khác biệt về kinh nghiệm, địa lý và cách hiểu đất. Cuba có đất, có người, nhưng thiếu tri thức và thiếu công cụ. Còn Việt Nam trải qua hàng ngàn năm làm nông trong điều kiện khắc nghiệt, lại hiểu đất, hiểu nước và hiểu cây lúa hơn ai hết. Đất Cuba phần lớn là đất chua, nghèo dinh dưỡng. Khi thiếu phân, cây lúa yếu dần và năng suất giảm mạnh. Trong khi đó, Việt Nam đã có hàng thập kỷ kinh nghiệm cải tạo đất mặn, đất phèn, đặc biệt là ở vùng đồng bằng sông Cửu Long. Người Việt biết dùng bùn non, vôi bột, luân canh cây lúa để hồi sinh đất. Những kỹ thuật ấy được chuyển giao nguyên vẹn sang Cuba và đã chứng minh hiệu quả rõ rệt. Khí hậu Cuba tuy mưa nhiều nhưng không đều, nhiều vùng bị khô hạn kéo dài. Những chuyên gia Việt Nam đã hướng dẫn Cuba xây dựng hệ thống ao trữ nước mini, đê nhỏ bao quanh ruộng để giữ ẩm cho đất. Đây là bí quyết mà người nông dân miền Trung Việt Nam vẫn làm hàng năm để chống hạn. Với Việt Nam, đây không chỉ là hạt lúa bình thường. Đằng sau mỗi hạt lúa CT16 là cả một thông điệp. Việt Nam không chỉ xuất khẩu gạo mà còn xuất khẩu tri thức và tấm lòng. Cuba từng giúp Việt Nam trong chiến tranh, gửi bác sĩ, gửi kỹ sư, xây bệnh viện. Giờ đây, khi Cuba gặp khó khăn, Việt Nam đáp lại bằng chính thứ mà mình giỏi nhất, đó là trồng lúa. CT16 không chỉ là giống cây mà là biểu tượng của mối quan hệ anh em trong máu thịt. Không nhiều quốc gia có thể làm được điều Việt Nam đang làm, mang một giống lúa nội địa đi nửa vòng trái đất mà vẫn cho năng suất cao. Bởi khí hậu, đất đai, độ ẩm, ánh sáng, tất cả đều khác biệt. Thế nhưng CT16 đã chứng minh rằng khi con người hiểu rõ cây trồng, đất đai và biết chia sẻ tri thức, không rào cản nào là không thể vượt qua. Cuba hiện nay đang nghiên cứu xây dựng trung tâm giống lúa Việt Nam-Cuba, nơi các chuyên gia hai nước sẽ tiếp tục lai tạo, cải tiến giống lúa CT16 thành những phiên bản mới, phiên bản dành riêng cho Cuba chẳng hạn, chịu hạn hơn, thích nghi nhanh hơn. Mục tiêu là khoảng 5 năm nữa, Cuba có thể tự cung tự cấp ít nhất 70% nhu cầu gạo ở trong nước, giảm đáng kể chi phí nhập khẩu. Với Việt Nam, đây không chỉ là câu chuyện của một dự án nông nghiệp mà là một chiến thắng ngoại giao mềm. Trong khi cả thế giới nói về công nghệ cao, về vệ tinh, về AI, thì Việt Nam chọn một con đường giản dị hơn, chinh phục thế giới bằng hạt gạo. Cuba từng nói, vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình. Giờ đây Việt Nam đáp lại bằng hành động. Vì Cuba, chúng tôi sẵn sàng chia sẻ hạt giống của mình. Một hạt lúa nhỏ bé, vượt qua nửa vòng trái đất, mang theo tinh thần Việt Nam, đã gieo lên đất Cuba niềm hy vọng về một ngày no đủ. Và khi mùa gặt tới, không chỉ là những bao thóc đầy mà còn là tình hữu nghị cũng trổ bông. Nếu bạn thấy câu chuyện này hay, hãy để lại một bình luận tự hào Việt Nam và đừng quên rằng ở đâu có nắng, có đất và có bàn tay Việt Nam, ở đó có sự sống và kỳ tích. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.